Different spot or same spot? Cũng cái điểm đó hay chỗ khác chú? The same. What? On the side. Dạ sau đúng không chú? No side. Okay, face that way. Rồi, tay hướng này. I want you to bring the leg out to the side. Đưa ngang qua bên trái chú. Like you want to keep that camera. Qua bên đây này. Is any of those positions more or less painful? No. No. All same. Cái tư thế nào cũng cùng mức độ đau luôn hả chú? Okay. Limbs up. Điều Is này it con a nha. pinpoint spot pain or is it kind of a general broad area? It's simple. Nghĩa là một điểm nó đau một điểm duy nhất hay là nguyên một vùng đó như chú? Don't move. Right. This one. Okay. Alright. I want you to totally relax for me. Hài lòng I got bản it, thân I cho got it. chú. Thả lỏng. Thả lỏng. No, come down. Okay, thả lỏng. Okay, thả lỏng. Oh. Right about there? Yeah. That spot? Yeah. Alright, what I want you to do is I want you to try and bring your leg that way. Okay? Okay. That way. Mình mở cái má đùi ra nha chú. There you go. Rồi, mở. Hold. Hold. Đẩy ngược lại bác sĩ á chú. Pull it. Đúng rồi, nhiều vô chú. Pull. Keep on. Pull. Thả lỏng. Hold. Mở ra lần nữa nha chú. Pull. Thả lỏng. Anh xuống anh review cái miếng nước ở người bệnh cho nó. Pull. Mở ra lần nữa nha chú. Keep pull. Thả lỏng. Bán mình để chốt giá. Giá mình chốt vậy. 5 triệu rồi. Mà mấy đứa này có tiền lắm gì không? Just relax your hip. Thả lỏng con lên chú. Dừng cái đó. Nhắn sổ rồi. Good? Chịu được chú. Ok. Anh chỉ là tiền nhớ nhiêu? Chỉ cho bao nhiêu %? Is that spot right there? Yeah. Breathe and relax. Rồi ráng thả lỏng giúp con nha. Hít một hơi sâu rồi thở ra. Anh đưa cho em đi, anh để cho mấy anh tư vấn nhận nha. Nhờ bên hormone họ cho cái bản đồ đi gặp họ ép vô cái bây giờ còn để chi tiết luôn. Họ xuống mua góc đồ để làm ổn hơn gì vậy.
Dạ anh Trình nói chú ơi mình đi qua đây nha chú. Nhớ hít thở đều nhé chú, đừng có gồng lại nha. 4 triệu là 4 triệu là bao nhiêu? Đây, đây. Mình nghiêm bên bác sĩ giúp con nha. Bên đây. Bên bác sĩ ạ. Dạ. Giờ giãn rồi đúng không? Rồi. Ok, rồi. One, you have like an incredible tolerance for pain. Bữa nay chịu đựng được đau hơn rồi đó chú. Còn sai cái chân cứ thả lỏng rồi bác sĩ đưa lên cho. Alright, just stay right there. Chú nằm yên nha. Yeah, right on your side. Wow, there. Wow. Alright, we found a real culprit. Ráng thả lỏng phối hợp bác sĩ với chú. Của mình nè. Alright, then you need to, somebody come over here. Hold this knee back. Good look. Oh, there's another one. Nó trực tử thì bây giờ thấy ăn sao? Đau. Cái sầu mình mở ra đi. Đau. Đau. Sau mình mở ra nữa còn nó hơi lạnh. Alright, Carlo. Yeah, okay. And bring your shoulder back a little bit. Slide forward just a little bit. Alright, never mind. Carlo, no, Carlo. Carlo. Where? Okay.
Then we're on the right spot then. All right, I want you to try and relax your leg. Rồi thôi như vậy thôi chứ rồi cho nhanh. Try to relax. Now gently, this is not a huge strength test. I want you to pull your knee towards your chest. Wait. Okay, pull. Thả lỏng. Thả lỏng. Thả lỏng. Thả lỏng. Pull. Pull. Thả lỏng. Pull. Thả lỏng. Pull. Thả lỏng. Tao đổ mồ hôi luôn. Dạ. Rồi, nên là đây mình chưa là mấy anh em mình học như trên này. Rồi. Anh video cho em đứng một xíu nha. I'm not looking for painful spots. I'm looking for tight spots. Those aren't always the same thing. Usually they're similar, but not always the same. Come on up. Now the first few steps you take are probably going to be, but try walking on that, see how that feels. You okay? Okay. And try and walk as normal as possible. Đi như bình thường với con ha. Thì nó nhanh lên xíu chút. Well, that looks a lot better. Đi nhanh sải bước nó dài lên. Tốt hồi nãy rồi chú. Tốt hơn. Better. Tốt hơn. Well, Đi a lot better. Đúng rồi, đi nhanh cái sải bước nó dài lên. Better. That's a lot better. Still something. Yeah, but everything around that hip joint, the muscles are just in severe spasm. So what happens when one muscle starts spasming and you're trying to move it, another muscle has to overcome the resistance of that muscle. So it's like tug of war. You know tug of war? You grab a rope, I grab a rope, and we pull. Có nghĩa là cái cơ của chú một cái cơ nó to hết nhiều quá, cái cơ kia nó làm việc ngược lại, nó cứ kéo qua kéo lại cho nó chằng dành nhau á chú. So if I want to swing my leg forward, any muscle that's back here that pulls the leg back, if it's too tight, I have to overcome the resistance, not just of bringing the leg forward, but also the resistance of the muscles back here. And so all the muscles around that hip have just gone to severe spasm. The front, the back, the side, the inner thigh, the outer thigh, all a big problem. So there's a lot of spasm. This is why it wasn't one spot. It was one area. And that's because that area is where a lot of muscles come and attach. So the key there is trying to walk as normal as possible with faster, longer steps. That will help keep those muscles moving. Right? And one of the worst things you can do is sit in a low chair, sit for long periods of time without getting up and moving around. Mình phải duỗi cái chân nó ra, mình đừng có gập nhiều phía trước. Đúng rồi, mình không có ngồi ghế nhiều, mình không có ngồi tư thế ngồi. Mình duỗi chân ra, càng ra ngoài sau càng tốt. Mình phải vận động nhiều, lúc đi á, mình đi cái nhịp nó nhanh hơn, cái sải bước nó dài hơn. Cái phải bác sĩ ví dụ á, là khi mà mình đưa cái chân ra phía sau mà cái cơ đằng sau của mình nó co thắt nhiều quá là cơ phía trước lại kéo vào phía trước, nó cứ chân nhìn nhau, mình kéo co vậy đó chú. Nên là mình phải vận động nhiều cho nó để nó quen với cái cử động này. What stretch do we show? And psoas. Bữa nay bên con chỉ với chú những cái bài vật lý trị liệu tại nhà nhé, để mình về mình giãn cơ thôi. One problem with stretching, normally we show you stretching, but when muscles are that severe spasm,
stretching doesn't help because stretching doesn't, muscles in severe spasm like that does not stretch. So you got to break that spasm first. Well, now it's moving a lot better. So now we're going to show you a few exercises that's going to help keep that moving. But by far, one of the best is just walk. And walk with faster steps, longer steps. Get that going. Yeah, like now you're just standing, so move, walk. Con mình phải giãn ra bớt nè. Rồi bữa nay với chị chú bài tập nó có tác dụng được. Nên là việc của chú ở nhà là chú tập một cái bài giãn cơ với bác sĩ nè. Mỗi lần đi bộ chú phải đi cái nhịp nhanh lên, xả bước dài đúng không? Chú đi thử đi chú. Dạ nghe. Dạ anh nghe. Okay, don't sit down for a few minutes. You really want to just walk around a little bit, move that way. Càng nhiều càng tốt ha, đừng ngồi. Nhanh giúp con được. You need to put him in side posture and do a shockwave into the hip, all around that trochanter. The gluteus medius, TFL, the high IT band. And last time you said that if the muscle left tension, maybe he should try EPS. Yeah, that detail doesn't help that. That's not a disc problem. That looks a lot better. Right? You feel a lot better? Okay, now try and stand on that leg. Đứng cái chân đau với chú. Đứng một chân thôi chú. Ví dụ cái chân đau á. That looks a lot better. How does that feel? Somewhat. All right, now relax. Now, we don't want you doing that. That was just a slight test. But the point is those muscles stabilize the hip. When I'm walking, I've got to stabilize that hip so I can unload this leg. So these muscles have to contract. So if they're already in severe spasm, it's going to feel weak and I can't stabilize, so my hip is going to tend to collapse. Or just be really painful. It's like you just can't load it. And so you're going to start dragging out of the leg. Bác nói là khi mà mình đi á, là một cái bên hông của mình nó phải cố định, rồi bên kia nó sẽ có cái cử động gập duỗi. Nhưng mà hồi nãy cái cơ của chú nó co thắt nhiều quá, nó làm cho chú bị yếu đi, nên là khi chú đứng lên một bên nó bị xịu hẳn ở một bên luôn. Okay. Hôm nay là buổi thứ 7. Dạ, chú cảm thấy như thế nào rồi chú? Khỏe hơn gì? Dạ, hồi trước ở chân mình có đi được không chú? Không được, đi không được. Hồi trước mình đi như thế nào? Đi phải khom và chống phụ, chống bằng tay phụ mới đi được. Chú có cần dụng cụ nào hỗ trợ không? Ở nhà thì phải chống gậy. Ở nhà nó phải chống gậy mới đi được. Còn bây giờ thì sao? Bây giờ thì có thể đi được chút rồi đó. Dạ.